Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình nha. Giờ bạn hãy hình dung khoảnh khắc đồng hồ điểm đúng 0 giờ 0 phút trong ngày siêu sale của Shopee, hoặc giây phút Bitcoin vừa phá vỡ đỉnh lịch sử và hàng triệu trader trên Binance đồng loạt nhấn nút khớp lệnh. Cùng một vệt phần nghìn giây đó, hàng chục triệu luồng dữ liệu khổng lồ từ khắp nơi trên toàn cầu đổ ập về hệ thống. Nếu bạn mang khối lượng truy cập này dội vào một máy chủ vật lý thông thường, CPU sẽ bốc cháy, RAM tràn ngay lập tức và hệ thống sẽ chết đứng trước khi bạn kịp chớp mắt. Thế nhưng thực tế thì sao nhỉ? Ứng dụng trên tay bạn vẫn chạy cực kỳ mượt mà, đơn hàng vẫn chốt, giao dịch vẫn khớp. Hệ thống của họ dường như miễn nhiễm với cơn sóng thần traffic này. Bằng cơ chế vật lý hay kiến trúc phần mềm nào mà các hệ thống tỷ đô này có thể hứng chịu hàng chục triệu lượt truy cập cùng lúc mà không hề bị treo? Đằng sau cú click chuột của bạn không chỉ là một cái máy chủ, mà là cả một nghệ thuật điều phối giao thông cấp độ siêu vi. Chúng ta cùng bắt đầu tìm hiểu nha. Để hiểu tại sao 10 triệu kết nối có thể đánh sập một hệ thống, chúng ta cần nhìn sâu vào bên trong một máy chủ vật lý. Thực chất, máy chủ đứng trong data center cũng chỉ là một chiếc máy tính giống chiếc laptop bạn đang dùng, chỉ là nó to hơn và mạnh hơn mà thôi. Mỗi khi bạn bấm F5 hoặc gửi một yêu cầu chốt đơn, yêu cầu đó không tự nhiên bốc hơi, nó đâm thẳng vào máy chủ này. Lúc này, hai thành phần quan trọng nhất phải làm việc, đó là CPU và RAM. CPU phải tốn sức lực để xử lý logic, tính toán xem bạn mua gì, còn RAM phải cắt ra một khoảng bộ nhớ để lưu trữ tạm thời phiên đăng nhập của bạn. Nếu chỉ có vài nghìn người, CPU và RAM dư sức phục vụ. Nhưng bạn hãy nhớ lại cơn sóng thần lúc nãy. Khi hàng triệu luồng dữ liệu ập vào cùng lúc, thanh RAM nhanh chóng bị lấp đầy không còn một khe hở. Bộ vi xử lý CPU phải gánh 100% công suất, nóng rực lên và quá tải. Giới hạn vật lý là thứ không thể phá vỡ. Khi máy chủ chạm ngưỡng giới hạn này, nó không thể xử lý thêm bất cứ ai nữa và bắt đầu cắt đứt mọi kết nối. Đó chính là lúc màn hình của bạn hiện lên con số 502 bit gateway đấy. Vậy nếu một cỗ máy vật lý có sức mạnh hữu hạn, các ông lớn công nghệ đã làm cách nào nhỉ? Máy chủ duy nhất đã sập vì quá tải. Cách giải quyết nghe có vẻ hiển nhiên nhất lúc này là gì đây nhỉ? Mua thêm máy chủ. Thay vì dồn toàn bộ tiền để nâng cấp một cỗ máy khổng lồ gánh mọi thứ, chúng ta chia nhỏ hệ thống ra thành 4 hoặc 10 chiếc máy chủ chạy song song. Kỹ thuật này trong thực tế được gọi là horizontal scaling hay mở rộng theo chiều ngang. Nhưng khoan đã, có một vấn đề mới ngay lập tức nảy sinh. Bây giờ bạn đang có 4 máy chủ xếp thành hàng ngang. Lượng truy cập từ người dùng vẫn tiếp tục đổ về như một cơn sóng. Nhưng làm sao chúng biết phải đi vào máy nào đây? Là máy số 1, số 2 hay số 4? Kết quả là các luồng kết nối chạy vòng vèo, ngơ ngác, thậm chí đứt gãy giữa chừng vì không có ai đứng ra phân luồng. Bạn có nhiều cửa hơn để đón khách nhưng lại không có người chỉ đường. Việc mua thêm máy chủ lúc này chưa kịp giải quyết vấn đề chịu tải mà chỉ tạo ra một mớ hỗn độn mới trong luồng giao thông của dữ liệu. Sự hỗn loạn vừa rồi chính là lý do hệ thống cần một người phân luồng, và trong kiến trúc phần mềm, trạm kiểm soát này mang tên Load Balancer hay bộ cân bằng tải. Hãy hình dung Load Balancer giống như một anh cảnh sát giao thông hoặc một cô lễ tân đứng ngay cửa ngõ của toàn bộ trung tâm dữ liệu. Thay vì để người dùng tự do lao vào các máy chủ một cách mù quáng như trước, bây giờ tất cả mọi luồng dữ liệu đều phải đi qua chốt chạm này trước tiên. Nhiệm vụ của cân bằng tải rất rõ ràng, đó là nhận yêu cầu từ người dùng, quan sát toàn bộ các máy chủ ở phía sau và quyết định xem luồng dữ liệu này nên được đẩy vào máy số 1, số 2 hay số 4 để tối ưu nhất. Chỉ với sự xuất hiện của một trạm kiểm soát duy nhất này, toàn bộ sự hỗn loạn biến mất. Mọi luồng dữ liệu giờ đây chảy trơn tru, chính xác và nhịp nhàng vào từng máy chủ. Nhưng câu hỏi đặt ra là anh cảnh sát này dùng quy tắc gì để chia việc cho các máy chủ? Chúng ta sẽ tìm hiểu thuật toán đầu tiên ngay sau đây nha. Bây giờ chúng ta đã có anh cảnh sát Load Balancer đứng ở cửa ngõ. Nhưng câu hỏi đặt ra là anh ta dùng nguyên tắc nào để quyết định request này đi vào máy số 1, còn request kia đi vào máy số 3 nhỉ? Cách đơn giản nhất và lâu đời nhất chính là thuật toán round robin, hay còn gọi là phân phối luân chuyển vòng tròn. Hãy hình dung nguyên lý của nó giống hệt như cách bạn chia bài cho 4 người chơi. Load Balancer nhận request đầu tiên, nó ném thẳng vào máy chủ số 1. Request thứ 2 đếm, nó ném vào máy số 2. Cứ thế tiếp tục cho máy số 3 và số 4. Sau khi đã chia xong một vòng cho tất cả các máy, nó lập tức quay ngược trở lại vạch xuất phát và giao request thứ 5 cho máy số 1.
Quá trình này lặp đi lặp lại một cách tuần tự, nhịp nhàng và không bao giờ sai lệch. Thuật toán Ra-Robin cực kỳ công bằng và dễ lập trình. Không một máy chủ nào bị bỏ sót và số lượng công việc được chia đều tăm tắp cho tất cả mọi người. Một bức tranh hệ thống quá đỗi hoàn hảo, ít nhất là trên lý thuyết. Nhìn qua thì Ra-Robin có vẻ là một bức tranh hoàn hảo đúng không? Nhưng đời không như là mơ. Thuật toán này có một điểm yếu chí mạng. Nó công bằng một cách mù quáng. Trong thực tế, các luồng dữ liệu đổ về không hề giống nhau. Có những request rất nhẹ nhàng, ví dụ như tải một dòng text giới thiệu sản phẩm. Nhưng cũng có những request cực kỳ nặng, như xuất một file báo cáo dữ liệu dài hàng ngàn trang hay render một đoạn video. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu một sự tình cờ xui xẻo ập đến? Trạm cân bằng tải cứ nhắm mắt chia bài. Máy số 1 liên tục phải nhận toàn những luồng dữ liệu nặng đô. Trong khi đó, máy số 2, số 3 và số 4 chỉ nhận toàn việc nhẹ. Các máy này xử lý xong trong chớp mắt và bắt đầu ngồi chơi, xơi nước, uống cà phê. Còn máy số 1 thì sao? Thật tội nghiệp, CPU của nó đang kịch trần 100%, bộ nhớ thì tràn viền. Nó đang gào thét báo động. Thế nhưng, anh cảnh sát load balancer của chúng ta không hề quan tâm xem máy nào đang mệt, máy nào đang rảnh đâu. Tới lượt của máy số 1, anh ta vẫn nhắm mắt ném thêm một luồng dữ liệu khổng lồ nữa vào đó. Và kết cục tất yếu, máy số 1 gục ngã hoàn toàn, kéo theo sự đứt gãy của hàng ngàn người dùng đang kẹt trong đó. Chúng ta cần một người điều phối thông minh hơn thế. Sự sụp đổ vừa rồi cho chúng ta một bài học đắt giá, đó là cảnh sát giao thông không thể bịt mắt khi làm nhiệm vụ. Để hệ thống không bao giờ bị treo, load balancer buộc phải thông minh hơn. Nó phải biết quan sát. Và đó là lúc thuật toán Least Connections hay phân phối theo số lượng kết nối thấp nhất xuất hiện. Lần này, load balancer không chia bài một cách máy móc nữa. Nó được trang bị một hệ thống radar ngầm. Trước khi quyết định ném luồng dữ liệu khổng lồ kia đi đâu, nó sẽ tung các tia quét để hỏi thăm sức khỏe của từng máy chủ ở phía sau. Số 1 đang gánh bao nhiêu kết nối rồi? Số 2, số 3, CPU còn rảnh không? Các bạn hãy nhìn xem, máy số 1 đang chật vật với một file dữ liệu nặng nề. CPU đã lên tới 80%. Ngay khi một yêu cầu cực nặng khác bay tới, load balancer quét qua và thấy máy số 2 đang thảnh thơi nhâm nhi ly cà phê. Chẳng có lý do gì để nhét thêm việc cho máy số 1 cả. Đường dẫn đến máy số 2 lập tức mở ra, luồng dữ liệu được định tuyến chính xác vào nơi đang trống trải nhất. Thay vì mù quáng lặp lại vòng tròn, hệ thống giờ đây liên tục đo lường, đánh giá và bù trừ cho nhau theo thời gian thực. CPU của cả 4 máy chủ luôn được duy trì ở mức cân bằng, không một ai bị bỏ lại và cũng không một ai phải làm việc đến mức gục ngã. Trạm cân bằng tải thông minh của chúng ta hoạt động quá tuyệt vời phải không? Nhưng khoan đã, mọi thứ chỉ tuyệt vời nếu những người đang truy cập là khách hàng thật. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu một ngày đẹp trời, hệ thống của bạn lọt vào tầm nắm của các hacker? Đột nhiên, hàng triệu luồng truy cập rác, hay chúng ta còn gọi là các cuộc tấn công từ chối dịch vụ DDoS, ập đến cùng một giây. Lúc này, hãy nhìn xem anh cảnh sát load balancer của chúng ta làm gì. Anh ta vẫn làm đúng nhiệm vụ của mình, liên tục quét radar, tìm máy chủ đang rảnh rỗi và chia đều công việc. Nhưng vấn đề là anh ta đang chia đều rác. Hàng triệu yêu cầu giả mạo màu đỏ rực được phân bổ một cách hoàn hảo và chính xác cho cả 4 máy chủ. Kết quả, cả 4 thanh CPU đồng loạt vọt lên 100%, bộ nhớ tràn viền. Cả 4 máy chủ cùng lúc bốc cháy, hệ thống lại sập, nhưng lần này là sập toàn tập. Bạn nhận ra một sự thật cay đắng, đó là chia đều cái xấu thì không thể làm nó tốt lên. Cảnh sát giao thông chỉ có nhiệm vụ phân luồng chứ không phải bắt cướp. Để chống lại cuộc tấn công này, chúng ta cần một lớp phòng thủ hoàn toàn mới. Các bạn thấy đấy, thông minh đến mấy mà không biết từ chối thì cũng toàng. Trạm cân bằng tải sinh ra là để chỉ đường, chứ nó không hề có chức năng chặn cửa. Để chống lại cơn bão rác khổng lồ kia, chúng ta buộc phải thiết lập một chốt chặn đặt ngay trước mắt trạm cân bằng tải. Bức tường năng lượng này trong kiến trúc hệ thống được gọi là rate limiter hay bộ giới hạn tốc độ. Hãy tưởng tượng nó như một gã bảo vệ quán bar cực kỳ khó tính và lạnh lùng. Hãy nhìn xem, đám mây rác đỏ rực hung hãn vừa lao tới, liền đập thẳng vào bức tường phòng ngự và vỡ vụn. Gã bảo vệ này không quan tâm bạn là ai, hắn chỉ có một nguyên tắc duy nhất, chỉ cho phép một số lượng khách nhất định lọt qua cửa trong mỗi giây. Nếu vượt quá, xin lỗi, mời quay đầu. Nhờ lớp khiên tuyệt đối này, những luồng truy cập hợp lệ, sạch sẽ, màu xanh vẫn chậm rãi lọt qua. Trạm cân bằng tải phía dưới lại thong thả làm việc của mình và các máy chủ bắt đầu hạ nhiệt,
nhịp đập CPU trở lại trạng thái xanh map. Hệ thống đã được cứu sống rồi. Nhưng chính xác thì gã bảo vệ này dùng cách đếm như thế nào để chặn người xấu mà không chặn nhầm người tốt? Chúng ta sẽ lật mở chiếc hộp đen này ngay bây giờ. Lớp khiên bảo vệ vừa rồi hoạt động cực kỳ hiệu quả. Nhưng làm sao nó biết chính xác lúc nào nên cho qua, lúc nào nên chặn lại? Bí mật nằm ở một thuật toán kinh điển trong System Design có tên là Token Bucket. Các bạn hãy nhìn vào hệ thống này. Đằng sau lớp khiên, chúng ta đặt một chiếc xô trống. Phía trên chiếc xô là một hệ thống nạp năng lượng, liên tục nhỏ xuống các đồng xu theo một tốc độ cố định. Giả sử 5 đồng xu cho mỗi giây. Quy luật ở đây cực kỳ đơn giản. Mỗi khi một yêu cầu từ người dùng muốn đi qua cửa, nó bắt buộc phải lấy được một đồng xu trong chiếc xô này. Nếu xô đang có sẵn đồng xu, tuyệt vời, yêu cầu lấy 1 đồng, thẻ thông hành được cấp và nó đi thẳng vào máy chủ một cách trơn tru. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu một cuộc tấn công spam quét qua? Hàng chục yêu cầu lao đến cùng lúc và tranh nhau lấy xu. Chiếc xô lập tức cạn sạch. Lúc này, bất kỳ yêu cầu nào đến sau mà thò tay vào một chiếc xô rỗng, hệ thống sẽ lập tức báo lỗi và từ chối phục vụ. Chúng phải đợi cho đến khi hệ thống nhỏ thêm đồng xu mới vào xô. Đó chính là cách thuật toán này kiểm soát nhịp độ. Nó cho phép một số lượng truy cập tăng vọt trong ngắn hạn nhờ số xu tích lũy sẵn. Nhưng về dài hạn, tốc độ truy cập không bao giờ vượt quá tốc độ nhỏ giọt của đồng xu. Đến đây, bạn có thể sẽ thắc mắc là tại sao phải dùng một chiếc xô tích trữ xu? Tại sao không quy định cứng luôn là mỗi giây chỉ được truy cập đúng một lần? Câu trả lời nằm ở thói quen thực tế của người dùng. Sẽ có những lúc bạn sốt ruột và lỡ tay click đúp chuột, hoặc ứng dụng của bạn cần tải 5 file hình ảnh cùng một lúc chỉ trong vòng nửa giây. Đó gọi là spike traffic, lưu lượng tăng vọt đột ngột. Nếu dùng quy tắc cứng nhắc, 4 thao tác của bạn sẽ bị chặn ngay lập tức, gây ra trải nghiệm giật lag cực kỳ khó chịu. Nhưng với Token Bucket thì khác. Nếu chiếc xô đang tích trữ sẵn 5 đồng xu, nó sẵn sàng nhân nhượng cho phép cả 5 yêu cầu của bạn đi qua cùng một lúc. Mọi thứ diễn ra trơn tru, nhưng chiếc xô này hoàn toàn không nhân nhượng với kẻ xấu. Khi một con bot xả 50 yêu cầu liên tục vào hệ thống, chiếc xô có thể cho 5 yêu cầu đầu tiên đi qua nhờ số xu tích lũy, nhưng ngay lập tức nó cạn sạch. 45 yêu cầu còn lại sẽ bị chặn đứng tàn nhẫn, đập vào tường và bị hệ thống dán thẳng cho một nhãn cảnh báo đỏ rực. HTTP 429 Too many requests, bạn đã thao tác quá nhiều. Kèm theo mã lỗi này, trạm kiểm soát thường ngém trả lại một thông điệp Retry after, yêu cầu con bot phải cút ra ngoài và đợi đúng vài giây nữa mới được phép quay lại xin xu. Như vậy, hệ thống vừa thân thiện với con người, vừa tàn nhẫn với hacker. Bây giờ, hãy lùi lại một bước để nhìn toàn cảnh bức tranh mà chúng ta vừa xây dựng. Để một hệ thống khổng lồ như Shopee hay Binance có thể đứng vững trước hàng triệu kết nối, bí quyết không nằm ở một cỗ máy vật lý siêu phàm nào cả. Nó nằm ở sự kết hợp của 3 lớp kiến trúc tươi đẹp này. Lớp đầu tiên, Rate Limiter. Đứng sừng sững ở ngoài cùng, nó lạnh lùng thanh lọc toàn bộ lượng truy cập độc hại, cắt đứt các đợt tấn công DDoS và chỉ cho phép những người dùng hợp lệ lọt vào bên trong. Lớp thứ hai, bộ cân bằng tải, Load Balancer thông minh. Nó hoạt động như một radar liên tục quét tình trạng của các máy chủ bên dưới. Nhờ thuật toán Least Connections, nó khéo léo định tuyến luồng dữ liệu sạch vừa lọt qua, đẩy chúng vào những vị trí đang rảnh rỗi nhất. Lớp cuối cùng, cụm máy chủ. Nhờ được bảo vệ và phân luồng hoàn hảo, các CPU giờ đây không còn gào thét báo động. Chúng hoạt động nhịp nhàng, chia sẻ gánh nặng cho nhau, duy trì sự cân bằng tuyệt đối. Một luồng dữ liệu khổng lồ đầy rác và sự hỗn loạn từ bên ngoài khi đi qua hệ thống này đã biến thành những dòng chảy trơn tru, yên bình và trật tự. Đây chính là cách thế giới công nghệ vận hành. Bản giao hưởng ở cảnh trước giải quyết lũ spam rất tốt. Nhưng hãy thực tế một chút. Giả sử hôm nay là ngày sale lớn nhất năm, ngày 11 tháng 11, và 10 triệu luồng truy cập khổng lồ kia hoàn toàn là người dùng thật đang cầm thẻ tín dụng để chốt đơn. Lúc này, gã bảo vệ Rate Limiter không thể cứ nhắm mắt chặn cửa được, vì nếu chặn khách hàng thật, công ty sẽ mất hàng tỷ đồng. Hắn buộc phải nới lỏng rào chắn. Hàng triệu luồng dữ liệu hợp lệ ồ ạt đổ xuống trạm cân bằng tải. Dù chia đều đến đâu, 4 chiếc máy chủ tội nghiệp phía dưới lại một lần nữa gồng gánh đến kiệt sức. Đèn báo động CPU lại chuyển sang màu cam rực, hệ thống đang đứng trên bờ vực sụp đổ lần thứ hai. Nhưng đây là sức mạnh thực sự của điện toán đám mây, tự động giãn nở hay còn gọi là auto scaling. Ngay khi nhận thấy cả 4 máy chủ đều đang chạm ngưỡng 80% công suất, hệ thống không hề hoảng loạn. Nó tự động hô biến ra thêm 4 chiếc máy chủ mới tinh ngay lập tức.
Trạm cân bằng tải nhanh như chớp phóng thêm 4 đường truyền kết nối tới các link mới này. Dòng thác dữ liệu khổng lồ lập tức được xé nhỏ ra làm 8. Tải trọng trên mỗi máy giảm đột ngột từ mức nguy hiểm xuống trạng thái an toàn. Bạn không cần phải mua dư 8 chiếc máy chủ từ đầu tháng để đóng bụi. Hệ thống chỉ tự động thuê thêm máy đúng vào giây phút cao điểm đó và sẽ tự động tắt chúng đi khi ngày sale kết thúc. Tối ưu chi phí tuyệt đối và không một khách hàng nào bị rớt mạng. Chúng ta vừa chứng kiến một bản giao hưởng hoàn hảo của kiến trúc hệ thống. Từ một cỗ máy vật lý yếu ớt ban đầu, chúng ta đã xây dựng nên một pháo đài bất khả xâm phạm. Nhưng bạn biết điều gì là tuyệt vời nhất không? Toàn bộ khối kiến trúc vĩ đại đó, từ cảnh sát giao thông load balancer cho đến gã bảo vệ rate limiter, đếm xu, tất cả đều không phải là phép thuật. Chúng được tạo ra và điều khiển bởi những dòng code rất đơn giản và gọn gàng. Chỉ với vài dòng cấu hình trong Nginx như thế này, chúng ta đã định nghĩa xong kích thước của chiếc xô mã thông báo, quy định tốc độ nhỏ giọt và thiết lập luật chia bài cho hệ thống cân bằng tải. Hệ thống hàng tỷ đô của Shopee hay Binance về bản chất cốt lõi cũng bắt nguồn từ những nguyên lý thiết kế và những đoạn mã cơ bản này. Đó chính là vẻ đẹp của System Design. Bạn không chỉ viết ra một phần mềm, bạn đang là kiến trúc sư xây dựng nên một thành phố dữ liệu, nơi mọi thứ vận hành trong một trật tự tuyệt đối. Từ một chiếc máy chủ đơn độc, yếu ớt và dễ dàng gục ngã ở những phút đầu tiên, chúng ta đã cùng nhau xây dựng nên một pháo đài dữ liệu bất khả xâm phạm. Nhìn lại mà xem, bức tường rate limiter vững chãi chặn đứng mọi kẻ phá hoại, trạm cân bằng tải load balancer thông minh điều phối từng nhịp đập, và cuối cùng là sức mạnh auto scaling sẵn sàng bung nở nhân bản hệ thống lên gấp nhiều lần để đón chọn những cơn sóng thần dữ liệu lớn nhất. Đó chính là bí mật đằng sau sự mượt mà của Shopee, Binance hay bất kỳ hệ thống hàng tỷ đô nào trên thế giới. Không có phép thuật nào ở đây cả, chỉ có tư duy kiến trúc sắc bén và những dòng code tinh tế. Khi bạn hiểu được điều này, bạn không chỉ là một người viết code nữa, bạn đã trở thành một kiến trúc sư hệ thống thực thụ đấy. Hành trình giải mã những hệ thống khổng lồ sẽ không dừng lại ở đây. Nếu bạn thấy tư duy này hữu ích, hãy nhấn nút đăng ký và rung chuông để không bỏ lỡ những bài toán hay tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.